là cái bài toán tìm đường đi ngắn nhất. Thì ngày xưa rất là nhiều người được học về bài toán này. Nhưng mà thường thì khi chúng ta học xong thi qua môn rồi mình cho nó chìm vào quên lãng luôn. Mãi sau này thì mới biết là Google đã ứng dụng thuật toán này để cho ra cái sản phẩm là Google Maps. Và chúng ta vẫn đang sử dụng Google Maps hàng ngày hàng giờ. Như vậy thì rõ ràng là chúng ta đều có một bụng kiến thức nhưng mà lại không biết áp dụng vào thực tiễn để mang lại cái giá trị thực tế. Và chúng ta có kiến thức nhưng chúng ta cũng không được hướng dẫn để khai phá, để ứng dụng vào trong thực tiễn sát sườn chúng ta. Thời mà tôi còn đi học những cái điều này cũng chỉ là để giải bài chứ cũng không biết ứng dụng vào đâu cả. Rồi, như vậy á, thì nếu chỉ nhìn vào những cái số liệu, những cái thành quả, bảng thống kê kết quả đánh giá thầy trò vào dịp cuối năm học của các trường thì chúng ta thấy là rất là phấn khởi vô cùng. Và thành tích của thầy trò năm nào cũng khả quan, cũng cao hơn các năm trước hết trơn á. Nhưng mà những số liệu như vậy đang nói lên điều gì? Liệu nó có mâu thuẫn với những thực tế đang diễn ra hay không? Và một thực tế hiện hữu là kiến thức đó đang chảy một chiều từ thầy, từ giáo trình sang trò và được trò bấm nút default chấp nhận rồi sử dụng mà hiếm khi có thắc mắc hoặc là cũng ít tìm hiểu mở rộng. Thì đây là con đường ngắn nhất dẫn đến cái tình trạng là đầu óc nô lệ. Rất là nhiều học trò học miễn cưỡng, học cho qua môn chứ không có thực sự yêu thích. Dạng giống như là học vẹt vậy đó. Điều này dẫn đến một cái hệ quả rất là tai hại là mặc dù tiếp nhận một cái khối lượng kiến thức khổng lồ nhưng mà cái khả năng chuyển đổi, liên hệ và ứng dụng vào thực tế là nó kém. Thì hôm nay á, tôi muốn chia sẻ với các anh chị đang làm trong lĩnh vực giáo dục một cái đặc điểm nổi bật của một cái học thuyết để các anh chị tham khảo và ứng dụng vào trong cái định hướng giảng dạy của mình. Đó là cái học thuyết kiến tạo, Constructivism. Học thuyết này nhấn mạnh học tập là cái quá trình tự kiến tạo tri thức. Rồi, vậy thì học thuyết này bắt nguồn từ đâu? Bắt nguồn từ các câu hỏi về giáo dục của một cái nhà triết học vĩ đại người Hy Lạp là Socrates. Thì Jean và Vygotsky đã nghiên cứu và đưa ra học thuyết kiến tạo Constructivism vào cuối thế kỷ 20, vào đầu thế kỷ 20. Và từ đó cho đến nay đó là thuyết kiến tạo đã được đặc biệt ứng dụng trong giáo dục ở khắp nơi trên thế giới và nó trở thành một cái xu hướng tất yếu của đổi mới giáo dục ở nhiều quốc gia có nền giáo dục tiên tiến như là Singapore, Nhật Bản, Phần Lan. Mỹ cũng là cái nơi hội tụ của nhiều cái công trình nghiên cứu và áp dụng cái thuyết kiến tạo khá triệt để trong dạy và học. Và chỉ riêng ở bang Chicago đã có tới hơn 290 trường áp dụng cái thuyết kiến tạo này trong cái chương trình giảng dạy. Các bạn cũng biết Israel đúng không ạ? Đây là một cái quốc gia Do Thái và quốc gia này cũng áp dụng cái thuyết kiến tạo này vào trong giảng dạy. Và họ là quốc gia có số người ít nhưng lại chiếm tới 30% cái giải Nobel thế giới. Rồi, vậy thì điểm nổi bật hôm nay tôi muốn chia sẻ là cái việc tiếp thu kiến thức một chiều á, khiên cưỡng không có tò mò thì ngay cả những cái tri thức mà có giá trị nhiều khi cũng vẫn là một cái trở ngại cho sự hiểu biết sâu hơn, rộng hơn và khác hơn. Chúng ta hãy nhìn vào lịch sử của một số cái môn khoa học đi. Chúng ta sẽ thấy là vật lý của Newton và hình học của Euclid đều là những mảnh đất vững chãi của hiểu biết để thế hệ sau kế thừa. Nhưng mà nếu như ai cũng sùng bái Newton như là một vị sứ giả có 102 đến từ thiên đường, đến từ thượng đế gửi xuống để mà khai trí cho con người thì có lẽ ta đã không bao giờ vượt qua được cái vật lý của thế giới trung mô để tìm hiểu vật lý của thế giới vĩ mô và thế giới vi mô. Và nếu ai cũng tin rằng Euclid là không thể vượt qua thì có lẽ chúng ta cũng không bao giờ dựng được những cái mô hình học phi Euclid. Rồi, như vậy thì để tránh cái tình cảnh này, nhà trường hãy quán triệt cái tư tưởng về thiên chức của mình. Tôi hình dung bằng hai từ đỡ, đẻ. Thiên chức của thầy cô là người đỡ, nhưng mà người trò là người phải đẻ. Thầy cô không phải là người sinh sản thay cho cái người trò, bởi vì trò nào cũng có thể sinh sản và dù giá trị của sản phẩm ra đời có thể là không đồng đều về phẩm chất.
Nghĩa là trò nào cũng có cái lý trí, hay nói cách khác, cái lý tính bẩm sinh ở mỗi trò. Và với cái lý tính bẩm sinh này, trò cũng có thể đạt được những cái tri thức đúng đắn nếu như được cật vấn đúng cái phương pháp. Cật vấn nghĩa là hỏi vặn, gặng hỏi cặn kẽ bằng một chuỗi những cái câu hỏi. Hứm. Rồi, như vậy thì cái cách mà cật vấn đơn giản nhất là X là gì? Như Socrates đỡ đẻ cho bất cứ ai trò chuyện cùng ông hỏi cái điều đó là gì? Đôi khi ông mớm cho họ một ý, nhưng chính cái người trò phải động não để tìm ra câu trả lời thích đáng. Và có khi còn phải khiến người thầy đổi cái hướng trao đổi với học trò của mình. Tôi lấy ví dụ hôm nay chúng ta chia sẻ về Constructivism. Như vậy thì Constructivism là gì? Là một cái câu hỏi mà được tôi đưa lên và các người học trò sẽ phải tìm hiểu rồi cùng thảo luận với nhau. Đấy. Vậy thì khi cực vấn như vậy, những cái điều phát hiện hay những cái điều đẹp mà trò tìm ra sẽ mang lại một cái cảm giác gắn bó thiết thân với cái người học trò, mang lại những cái điểm sáng wow, bù lại cho những cái công sức của người trò. Và đây là những cái điều khiến giúp cho cái người trò gắn chặt với cái kiến thức mà mình học, yêu cái kiến thức mà mình học. Và bên cạnh đó cũng là thước đo để đo cái mức công phu của người học trò này. Và từ đó cái người giáo viên trong vai trò là một người hỗ trợ sẽ giúp cho người trò khai phá thêm nhiều cái mảnh đất mà người trò cần khai phá nữa. Vậy thì thầy cô chúng ta hãy xem mình như là những người đỡ. Chính vì vậy hãy cho học trò đường hoàng hỏi mình và phản biện. Thầy cô hãy tạo một cái môi trường tương tác để trò và các bạn học như là đối tác, cứ thân tình hỏi đáp tranh luận. Và hãy xem cái sách vở giống như là cái người đỡ vậy đó. Nó cung cấp cho cái người trò nguồn kiến thức để cho cái người trò đọc thật nhiều để có vốn mà suy tư. Bên cạnh đó, thầy cô cũng hãy tạo cái không gian để cho trò xem internet như là đối tác. Thì ngày nay như chúng ta cũng biết là mọi thông tin khoa học đều được truyền tải trên mạng. Không có con ai lấy được cái thúng mà úp con voi đậy lại được nữa. Cho nên á, hãy để cho người học trò kết nối và để cho người học trò tiếp cận với cái nguồn thông tin khổng lồ đó. Rồi, như vậy sau khi mà cật vấn để trò hấp thụ được kiến thức thì cần có cái thời gian để người trò chuyển hóa, chiêm nghiệm và thấy được cái sợi dây liên kết giữa những cái đã học với trong đời sống thực tế. Cũng giống như là cái ví dụ công thức, cái bài toán về đường đi, tìm đường đi ngắn nhất và cái sợi dây liên kết với cái Google Maps mà tôi đã ví dụ ở trên vậy đó. Cho nên cái tinh thần tự học ở đây là then chốt. Và trong mỗi một người học trò, trong đầu của mỗi người học trò có một cái điện thoại. Và cái điện thoại đó cần phải được bật lên, cần phải có cái thời gian để truy cập, truy tìm thông tin, rồi tự thẩm thấu, rồi để đưa ra được cái riêng cho mình. Bởi vì sao? Bởi vì dù có cấp sách đến trường thì bản thân cái người học trò người ta cũng phải tự học, nghĩa là tự suy xét nè, tự trải nghiệm, tự khám phá chứ cũng chẳng ai giúp đỡ được đâu. Vậy thì trong điều kiện cả thế giới đang trở thành một cái làng toàn cầu rồi thì thay cái vì á cho học sinh, cho học trò tham gia những cái bài dạy giáo viên đã dạy lui dạy tới cả chục năm nay cố định như vậy, lập trình sẵn như vậy thì hãy tạo cơ hội cho người học sinh có cơ hội để tự tìm hiểu thêm. Ừm. Vậy tổng kết lại là vai trò của cái người trò trong cái việc giải thích và kiến tạo tri thức cho riêng mình cần được nhấn mạnh, chứ không phải là ở người thầy nữa. Người thầy cần tổ chức để có cái sự tương tác giữa trò và cái việc học tập, cái chủ đề học tập để giúp cho người học xây dựng được những cái thông tin mới và cho họ cái thời gian cấu trúc cái tư duy của riêng mình. Sau khi người học tự điều chỉnh những kiến thức đó, họ thẩm thấu. Và cái việc học không chỉ là cái việc khám phá mà còn là sự giải thích, cấu trúc những cái tri thức mới đó vào cho riêng mình là hành trang của riêng mình.
Cho nên học tập ở đây là để khai phóng cái tiềm năng của người trò. Tôi sẽ tiếp tục chia sẻ những cái video clip như thế này. Nếu các anh chị thấy là hữu ích cho công việc của mình thì hãy nhấn like, subscribe kênh YouTube và fanpage Coach Nguyễn Diễm. Xin chúc các anh chị cuối tuần vui vẻ và đừng quên